Bạn đã bao giờ nhìn một con chuồn chuồn lượn lờ và bay lượn trong không trung chưa? Bạn có thể nghĩ rằng bạn chỉ đang nhìn thấy một loài côn trùng xinh đẹp vào một ngày hè. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng bạn đang chứng kiến một trong những kẻ săn mới hiệu quả nhất trên toàn hành tinh đang hoạt động thì sao? Những viên ngọc lấp lánh này của thế giới côn trùng không chỉ đẹp, chúng là những cỗ máy giết người chết chóc. Sự thanh lịch của chúng che giấu một bí mật làm sốc ngay cả những nhà sinh vật học dày dặn kinh nghiệm nhất. Chúng là những thợ săn với tỷ lệ thành công cao đến mức gần như không thể tin được, khiến chúng trở thành một kỳ quan thực sự của thế giới tự nhiên và một sinh vật phức tạp và nguy hiểm hơn nhiều so với vẻ ngoài mong manh của chúng. Chúng ta thường thấy chúng đầu trên một cây say bên ảo, bay lượn trên một khu vườn. Chúng có vẻ bình yên, gần như thanh thản khi chúng phơi mình dưới ánh nắng mặt trời. Tuy nhiên, cảnh tượng quen thuộc này là một khoảnh khắc tính toán của chuồn chuồn. Nó đang quét xung quanh, không phải để giải trí, mà để tìm bữa ăn tiếp theo. Mỗi lần quay đầu, nhẹ mỗi lần vẫy cánh tinh tế, đều là một phần của chiến lược săn mới, cực kỳ tinh vi, đã được hoàn thiện qua hàng triệu năm. Loài côn trùng phổ biến này được tìm thấy khắp Việt Nam, từ các công viên thành phố nhộn nhịp đến những cánh đồng lúa yên bình ở nông thôn, là một minh chứng sống động cho sự hoàn hảo của quá trình tiến hóa trong việc săn mồi. Sự thật là, chuồn chuồn là sát thủ trên không tối thượng của tự nhiên. Chuồn chuồn là loài côn trùng cổ xưa, thuộc bộ Odonata. Tổ tiên của chúng đã bay lượn trên bầu trời thời tiền sử rất lâu trước thời khủng long. Với một số hóa thạch cho thấy những phiên bản khổng lồ, có sai cánh rộng bằng một con mòng biển hiện đại. Ngày nay, chúng được tìm thấy ở mỗi lục địa ngoại trừ Nam Cực. Phát triển mạnh gần các vùng nước ngọt, ao hồ sông vùng đất ngập nước ở Việt Nam, chúng là một phần mang tính biểu tượng của cảnh quan. Sự hiện diện của chúng là một dấu hiệu của một hệ sinh thái lành mạnh, vì vòng đời của chúng gắn liền mật thiết với nước sạch. Từ đồng bằng sông Cửu Long đến vùng cao nguyên phía Bắc, màu sắc rực rỡ của chúng tô điểm thêm nét kỳ diệu cho phong cảnh. Cuộc đời của một con chuồn chuồn là một câu chuyện về hai thế giới, nước không khí. Nó bắt đầu hành trình của mình như một ấu trùng thủy sinh, sống dưới nước trong nhiều tháng hoặc thậm chí nhiều năm, tùy thuộc vào loài. Khi đã sẵn sàng, ấu trùng bò ra khỏi mặt nước, lột xác lần cuối, biến thành con trưởng thành có cánh mà tất cả chúng ta đều quen thuộc. Sự phổ biến của chúng ở Việt Nam khiến chúng trở thành một chủ đề phổ biến trong văn hóa và văn học dân gian. Trẻ em thường hát những bài đồng dao về chúng, tin rằng kiểu bay của chúng có thể dự đoán thời tiết. Điều thực sự khiến chuồn chuồn khác biệt là tỷ lệ thành công đáng kinh ngạc của nó. Khi một con chuồn chuồn quyết định săn một mục tiêu, nó thành công với tỷ lệ 95%. Con số này không phải là phóng đại, đó là kết quả của việc quan sát và nghiên cứu khoa học cẩn thận. Để dễ hình dung, hầu hết các loài săn mới trong tự nhiên được coi là thành công nếu họ bắt được con mồi chỉ với một phần nhỏ của tỷ lệ đó. Kỷ lục gần như hoàn hảo này khiến chuồn chuồn trở thành thợ săn hiệu quả và chết chóc nhất trong toàn bộ vương quốc động vật. Một danh hiệu mà nó giành được với mỗi lần săn đuổi và bắt giữ thành công. Nó hoạt động ở một mức độ chính xác gần như máy móc, không giống như một đàn sư tử có thể thất bại trong 3 trong 4 cuộc săn. Mọi chuyến bay là một hành động được tính toán, mọi chuyển động có mục đích, hướng tới một mục tiêu duy nhất, bật bữa ăn của nó. Thông tin cảm giác vượt trội, phản xạ nhanh như chớp, khả năng kiểm soát chuyến bay vô song. Chế độ ăn của chuồn chuồn bao gồm các loài côn trùng bay khác, muối, ruồi, bồ gậy và thậm chí cả những con chuồn chuồn nhỏ hơn. Bằng cách nhắm mục tiêu vào những cái sinh vật nhỏ bé, di chuyển nhanh này, nó đã tiến hóa để trở thành một chuyên gia trong chiến đấu trên không. Cuộc săn đuổi không phải là một cuộc truy đuổi thẳng đơn giản. Chuồn chuồn dự đoán đường bay của con mồi, chặn nó từ bên dưới, chặn nó từ phía sau và tóm lấy nó khỏi không trung với tốc độ chóng mặt. Do đó, quá trình tiến hóa đã đẩy chuồn chuồn trở nên gần như hoàn hảo nhất có thể, củng cố vị thế của nó như thợ săn thành công nhất của tự nhiên. Cuộc săn của chuồn chuồn là một kiệt tác về sự hoàn hảo của kẻ săn mới, một quá trình có thể được chia thành 3 giai đoạn riêng biệt: nhanh như chớp, phát hiện, truy đuổi, bắt giữ. Tất cả bắt đầu bằng việc phát hiện. Một con chuồn chuồn đầu trên lá bay lượn tại chỗ, liên tục quét môi trường xung quanh bằng đôi mắt kép khổng lồ của nó. Đôi mắt này cung cấp một trường nhìn gần 360 độ, cho phép nó phát hiện con mồi từ hầu hết mọi hướng mà không cần di chuyển đầu. Nó nhận biết chuyển động nhanh hơn con người, thay thế giới chậm lại khiến con ruồi trông rất chậm. Một khi mục tiêu được xác định, truy đuổi bắt đầu, nơi thiên tài của chuồn chuồn tỏa sáng. Nó không đuổi theo trực tiếp, thay vào đó nó thực hiện một đánh chăn được tính toán. Bộ não của chuồn chuồn như một máy tính dẫn đường, tính toán tốc độ, tính toán hướng, tính toán quỹ đạo, rồi vạch lộ trình tới nơi con mồi sẽ ở. Nó tiết kiệm năng lượng và phục kích mục tiêu từ góc bất ngờ,
thường là từ bên dưới hoặc từ phía sau. Giai đoạn cuối cùng, bắt giữ, nhanh và tàn nhẫn. Khi tiếp cận điểm đánh chân, nó duỗi 6 chân có lông cung về phía trước, tạo thành một cái lồng như giờ. Nó tóm gọn nạn nhân ngay từ trên không, bắt giữ nhanh đến mức con mồi không kịp phản ứng. Trong một chuyển động liền mạch, nó tóm lấy bữa ăn, dùng hàm răng mạnh bắt đầu ăn khi vẫn đang bay, sau đó quét chân trời cho mục tiêu tiếp theo. Khả năng săn mồi phi thường của chuồn chuồn không phải là phép thuật, đó là kết quả của một bộ công cụ sinh học độc đáo đã được hoàn thiện qua hàng triệu năm. Quan trọng nhất trong số đó là đôi mắt của nó. Đầu của chuồn chuồn bị chi phối bởi 2 đôi mắt kép khổng lồ, mỗi mắt chứa tới 30.000 thấu kính riêng lẻ, hay mắt đơn. Điều này mang lại cho nó một cái nhìn cực kỳ rộng và chi tiết về thế giới. Mặc dù thị lực của nó không sắc nét như của con người về chi tiết nhỏ, nhưng nó vượt trội hơn nhiều trong việc phát hiện chuyển động. Những đôi mắt này có thể xử lý thông tin ở tốc độ khung hình cao hơn nhiều, cho phép chuồn chuồn theo dõi các vật thể chuyển động nhanh với độ chính xác tuyệt đối. Đôi cánh và cơ bầy của nó là một chìa khóa khác cho thành công của nó. Một con chuồn chuồn có 2 cặp cánh có thể hoạt động độc lập, bẫy lượn tại chỗ như một chiếc trực thăng bay lùi, quay đầu nhanh chóng tăng tốc lên đến 50 km/h trong tích tắc. Các cơ mạnh mẽ trong ngực của nó được kết nối trực tiếp với cánh, mang lại cho nó sức mạnh bùng nổ và khả năng kiểm soát tốt. Bộ não của chuồn chuồn, mặc dù nhỏ bé, là một kỳ quan của hiệu quả. Nó được thiết kế cho một mục đích chính, săn mồi. Các tế bào thần kinh chuyên biệt cho phép nó theo dõi một mục tiêu duy nhất trong một đàn côn trùng, loại bỏ tất cả các phiền nhiều khác. Điều này tương tự như một phi công chiến đấu khóa tên lửa vào một máy bay địch cụ thể. Bộ não của chuồn chuồn có thể xử lý thông tin cảm giác từ đôi mắt của nó và tính toán đường đánh trận trong miligiây. Nó là một ví dụ sống động, thỏ của kỹ thuật sinh học ở mức độ tuyệt vời nhất. Ngoài danh tính đáng kinh ngạc là một siêu kế săn mồi, chuồn chuồn còn giữ một vai trò quan trọng và đa diện trong cả hệ sinh thái và văn hóa nhân loại. Về mặt sinh thái, chúng là những chỉ số quan trọng về sức khỏe môi trường. Bởi vì giai đoạn ấu trùng của chúng hoàn toàn sống dưới nước, chúng rất nhạy cảm với ô nhiễm nước. Hơn nữa, chuồn chuồn là một đồng minh vô giá đối với con người theo một nghĩa rất thực tế. Là những kẻ săn mối phàm ăn, chúng tiêu thụ một lượng lớn côn trùng mà chúng ta coi là sâu bệnh. Một con chuồn chuồn có thể ăn hàng trăm con muối trong một ngày. Bằng cách đó, chúng giúp kiểm soát quần thể côn trùng có thể lây lan các bệnh như sốt rét và sốt xuất huyết. Chúng là một dạng kiểm soát dịch hại tự nhiên, không hóa chất, hoạt động không ngừng nghỉ và miễn phí. Lần tới khi bạn nhìn thấy một con chuồn chuồn, hãy dành một chút thời gian để quan sát kỹ hơn. Hãy trân trọng vẻ đẹp lấp lánh của nó, chuyến bay đáng kinh ngạc của nó và thế giới phức tạp mà nó sinh sống. Mà là một thợ săn bậc thầy, một chỉ số môi trường và một biểu tượng của sự khéo léo của tự nhiên. Bằng cách bảo vệ các vùng đất ngập nước và nguồn nước sạch mà chúng cần để tồn tại, chúng ta đang bảo tồn sức khỏe của hành tinh và sự đa dạng sinh học phong phú, làm cho thế giới của chúng ta trở nên phức tạp và tươi đẹp một cách kỳ diệu.